Chuyện cá và chim. Có một chú chim đậu trên cành cây. Thấy chim, cá bèn bơi lại gần. Cá dụ chim: "Lầy bạn chim ơi, chim có biết bơi, xuống đây mà chơi, thích lắm, thích lắm." Chim nói với cá: "Ơi bạn cá ơi, chim không biết bơi, chim có đôi cánh, chim bay trên trời." Cá suy nghĩ một lát, rồi bảo chim: "Không sao chim ơi, cá bơi dưới nước, chim bay trên trời, ta cùng đi chơi, thích lắm, thích lắm." Thế rồi, cá và chim dụ nhau đi chơi. Cá bơi dưới nước, chim bay trên trời. Câu chuyện cô kể đến đây là hết rồi.